Ngày 17 tháng 5, Hương Giang nhập cuộc tại Thái Lan và tham gia các hoạt động đầu tiên. Cô lội ngược dòng ngoạn mục để dẫn đầu bình chọn, góp mặt tại sự kiện Welcome on the Statue Bangkok. Vòng phỏng vấn thể hiện khả năng ngoại ngữ và tư duy ứng xử được cộng đồng mạng ví von là nuốt mic, thể hiện bản lĩnh của một huấn luyện viên, khiến nhiều người nhớ tới khoảnh khắc này. Có rất nhiều người, Giang đang chở theo hy vọng của rất nhiều người. Giang tin rằng là với 13 năm chứng minh, mọi người có thể tin tưởng rằng Giang không làm điều đó cho một mình. Và một lần nữa Hương Giang đã chứng minh câu nói ấy. Trong vòng phỏng vấn, Hương Giang nói cách đây 6 tháng, cô từng đứng tại đây, trong cuộc thi này, một nơi cô tin rằng đang hướng tới sự đa dạng. Nhưng những gì xảy ra sau đó đã khiến cô thất vọng theo cách ít ai thật sự hiểu được. Lẽ ra cô có thể dừng lại, chọn an toàn, quay về với hào quang sẵn có. Nhưng vấn đề là nếu cô dừng lại, cả thế giới sẽ nghĩ rằng một người phụ nữ như cô hay một người phụ nữ với bất kỳ hình dáng nào khác không thể cạnh tranh sòng phẳng trên đấu trường quốc tế với những người phụ nữ khác. Cô quay trở lại để mọi người thấy cách cô ấy ngã và đứng dậy. Cô chia sẻ cô đã chuyển mình từ một nghệ sĩ trình diễn thành một nhà sản xuất để trao quyền cho cộng đồng yếu thế, để biến truyền thông thành công cụ thay đổi xã hội. Cô nói vương miện không biến, bạn thành ngôi sao đích thực. Hào quang thật sự chỉ bắt đầu sau khi cuộc thi kết thúc, khi bạn vẫn truyền cảm hứng được cho mọi người, ngay cả khi ánh đèn sân khấu đã tắt. Đến vòng bán kết 1, cô mặc trang phục kết hợp pha lê như vườn hoa, nở rộ và tung skill cánh bướm khiến khán phòng bất ngờ. Và biến hóa layout thứ 2 khi lên nhận giải World Choice Award cực kỳ thu hút. Bán kết 2, trình diễn bộ bikini họa tiết ra báo với phong thái tự tin, kỹ năng pose dáng chuyên nghiệp. Đến vòng chung kết top 18 được công bố gồm 15 thí sinh có điểm số cao nhất, người đẹp Việt Nam vào top nhờ nằm trong nhóm 15 thí sinh có điểm bán kết cao nhất và đồng thời giành giải phụ World Choice Award. Nhiều người nói vui rằng cô lọt top 18 những 2 lần bằng thực lực và bằng cả sự ủng hộ từ khán giả. Tiếp đến không khí hoàn toàn bùng nổ khi Hương Giang vào top 10 sau màn trình diễn bikini. Cô gây ấn tượng với thần thái quyến rũ, kỹ năng trình diễn chuyên nghiệp và những bước catwalk uyển chuyển. Điều đáng nói cô là thí sinh cuối cùng trong top 10 được công bố, làm không khí càng trở nên hồi hộp. Như ghi bàn ở phút thứ 90 của trận đấu, mọi thứ vỡ òa trong làn sóng hò reo của khán giả. Bất ngờ hơn nữa khi điểm số công bố trong đó Hương Giang dẫn đầu. Tiếp đến là phần thi trình diễn, trang phục dạ hội của top 10 trở thành vòng gay cấn nhất khi ban giám khảo thông báo điểm trực tiếp cho từng thí sinh trên sân khấu. Hương Giang gây ấn tượng khi trình diễn đầm ánh kim lấy cảm hứng từ cánh bướm, nhận 6 điểm 10 từ ban giám khảo. 10 Vietnam 10. The butterfly deserves a 10. It's a 10 for me. 9 10. 9.5. 10. Và là một trong những thí sinh đạt điểm cao nhất và ghi tên mình vào top 5 của cuộc thi. Bước vào phần thi ứng xử Hoa hậu Hương Giang, trả lời phần câu hỏi ứng xử của giám khảo, Oma hỏi rằng công chúng bình chọn bằng trái tim, còn giám khảo làm việc bằng trách nhiệm. Vậy điều gì ở bạn là duy nhất và không ai có thể bắt chước? Hương Giang nói, tôi không đứng ở đây chỉ nhờ vẻ đẹp, tôi đứng ở đây bằng sự bền bỉ, bản lĩnh và câu chuyện của chính mình. Đó là một câu chuyện không ai trên sân khấu này có thể sao chép, nhưng tôi không muốn được nhớ đến chỉ vì câu chuyện ấy. Tôi muốn được nhớ đến vì những dấu ấn mình đã tạo ra. Tôi là người tiên phong, tôi là người phụ nữ chuyển giới đầu tiên đạt top 5. Tôi đã mở ra những khả năng mà trước đây nhiều người nghĩ là không thể. Hôm nay, tôi sẵn sàng tiếp tục truyền cảm hứng đến thế giới và đó là điều không ai có thể bắt chước được. Xin cảm ơn. Câu trả lời này đã giúp cô đạt điểm cao thứ 2 để tiến vào top B. Phần câu hỏi ứng xử chung, bạn có những phẩm chất nào khiến mình trở thành một ngôi sao và giúp mọi người có thể nhìn thấy điều đó một cách rõ ràng? Hương Giang nói, hơn một thập kỷ hoạt động trong ngành này giúp tôi nhận ra rằng lòng dũng cảm có thể thay đổi số phận. Nếu không từ bỏ, bạn có thể trở thành người tạo nên lịch sử và từ đó truyền cảm hứng cho những người khác. Khi bạn vượt qua những giai đoạn tăm tối nhất của cuộc đời, mọi người có thể nhìn vào bạn và nhận ra rằng không có ước mơ nào là bất khả thi, không có khát vọng nào là quá lớn. Bạn có thể dẫn dắt cộng đồng bằng sự can đảm và nỗ lực của mình. Không gì là không thể. Nếu bạn đủ kiên trì và không ngừng tiến về phía trước, bạn có thể thay đổi thế giới ngay từ khoảnh khắc này. Tôi là một ngôi sao không phải để tự mình tỏa sáng. Tôi là một ngôi sao để thắp lên ánh sáng cho người khác, soi đường cho cộng đồng và mở ra những cánh cửa mới để mọi người tin vào chính mình. Đó chính là phẩm chất làm nên con người tôi. Kết thúc phần thi kết quả chung cuộc, Á hậu 2 thuộc về Nguyễn Hương Giang đại diện Việt Nam, Hoa hậu thuộc về Vanessa Pulgarin, Colombia, Á hậu 1 Vanessa Pulgarin, Ghana. Cuộc thi đã khép lại, nhưng những gì để lại còn nóng hơn cả đêm chung kết. Từ những màn tranh cãi nảy lửa, các quyết định gây bão cho đến loạt drama liên tiếp khiến mạng xã hội chưa một ngày yên sóng. Đây có lẽ là một trong những mùa giải nhiều ồn ào nhất từng được nhắc tới. Ngay lúc này, nhiều người đang bức xúc việc giám khảo Lupita đăng ảnh chế như hình thờ được cho là đáp trả với Hương Giang. Nguyên nhân xuất phát từ việc bà Lupita chấm Hương Giang 5 điểm ở cả hai vòng thi ứng xử trong top 5 và top 3, mức điểm thấp nhất trong các giám khảo.
trong khi nhiều giám khảo khác dành cho Hương Giang điểm từ 8,5 đến 10. Hình ảnh chế với nhân vật trung tâm là Lupita Jones và ở bên trái, bức ảnh là chi tiết một khung ảnh nhỏ chứa chân dung Hương Giang tông trắng đen, xung quanh còn có nến. Phần nội dung đi kèm còn ẩn ý việc Hương Giang vào top sâu nhờ bình chọn từ khán giả. Và may mắn khi có Lupita Jones ở đó kiểm soát việc này với con số 5 điểm, qua đó giúp người đẹp Colombia đăng quang thuyết phục. Tại Million Star 2026, luật rất rõ ràng, 70% kết quả thuộc về giám khảo, 30% còn lại thuộc về công chúng. Vì vậy không ai là người có quyền kiểm soát như bà nói, khiến nhiều người thắc mắc rằng vậy Lupita đã chấm thật sự công tâm chưa, hay đang dùng chính 70% đó để cố tình triệt tiêu 30% mà công chúng đã vote cho Hương Giang. Lưu ý đến vòng ứng xử, người ta không còn đánh giá ngoại hình, chỉ còn lại tư duy, bản lĩnh. Câu chuyện trước tiên, dù rất yêu mến Hương Giang nhưng mà phải công bằng mà nói rằng cả 3 thí sinh trong top 3 đều rất xuất sắc theo những cách khác nhau. Nếu xét riêng về ngoại hình, Hương Giang chắc chắn không phải người đẹp nhất hay sở hữu hình thể nổi bật nhất, nhưng điểm mạnh của cô nằm ở sự nỗ lực bền bỉ suốt hành trình cuộc thi, khả năng giao tiếp thông minh, tư duy tốt và bản lĩnh sân khấu. Bên cạnh đó, thể lệ cuộc thi quy định điểm số được làm mới sau mỗi vòng thi trong đêm chung kết và giám khảo chỉ chấm dựa trên màn thể hiện ở thời điểm đó. Nhiều người cho rằng đây là cách chấm công bằng nhất, tránh việc mang theo định kiến từ các vòng trước. Sau làn sóng chỉ trích mạnh mẽ, giám khảo Lupita Jones mới đây đã livestream khẳng định bà không chấm điểm dựa trên quốc gia hay danh tính của thí sinh mà dựa trên những gì họ thể hiện xuyên suốt cuộc thi, đặc biệt là ở vòng phỏng vấn kín. Tuy nhiên, tranh cãi vẫn tiếp tục bởi trước đây Lupita từng nhiều lần bày tỏ quan điểm rằng phụ nữ chuyển giới có thể tham gia các cuộc thi sắc đẹp nhưng không nên được phép đăng quang. Nhiều người lúc này lại xót xa cho Hương Giang khi nhớ lại cô đã từng chia sẻ. Thật ra cái kỳ thị nằm sâu bên trong mỗi người, chẳng qua xã hội ngày càng văn minh nên họ cũng phải đóng vai là người văn minh thôi. Nhưng thử khi em có một vấn đề gì đấy trong xã hội thì cái đầu tiên để người ta lôi ra để xử em là cái sự kỳ thị đó, chứ chưa chắc là lỗi lầm mà em gây ra. Nhưng câu tiếp theo cũng chính là sự thể hiện bản lĩnh của cô. Cô nói, nếu mà mình không giải quyết được cái kỳ thị đấy thì chỉ có một cách, đó là mình phải cực kỳ thành công. Để anh dù có kỳ thị tôi thì cũng phải nuốt cái kỳ thị đấy vào trong, tại vì tôi có vị trí, địa vị trong xã hội thì anh có ghét đi chăng nữa thì anh cũng phải cười. Dù đồng ý hay không với kết quả cuối cùng, có một điều khó phủ nhận, Hương Giang đã đi một hành trình mà không phải ai cũng đủ bản lĩnh để bước tiếp. Cô không chỉ đối mặt với áp lực của một cuộc thi sắc đẹp mà còn phải mang trên vai sự kỳ vọng, những ánh mắt hoài nghi và cả những tranh cãi chưa bao giờ thực sự dừng lại. Nhưng thay vì để những điều đó đánh gục mình, Hương Giang chọn cách chứng minh bằng nỗ lực, bằng sự chuẩn bị và bằng những gì cô thể hiện trên sân khấu. Có thể cô không mang về chiếc vương miện cao nhất, nhưng việc đứng vững, chiến đấu đến tận những giây cuối cùng và ghi tên mình vào top 3 đã là một chiến thắng rất đáng tự hào, là hoa hậu trong lòng rất nhiều người. Bởi đôi khi giá trị lớn nhất của một hành trình không nằm ở chiếc vương miện cuối cùng, mà nằm ở việc bạn đã mạnh mẽ đến thế nào để đi được đến đó. Like và đăng ký kênh ủng hộ tôi vì nội dung này nhé. Cảm ơn rất nhiều.